Chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Đến với video ngày hôm nay, tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm phòng trừ ruồi đục trái cho vườn cây hoặc vườn rau của chúng ta. Để phòng trừ ruồi đục trái hiệu quả, trước hết chúng ta tìm hiểu sơ qua về đặc điểm sinh học của chúng. Ruồi đục trái hay còn gọi là ruồi vàng thường xuất hiện quanh năm, thời gian sinh sống của con trưởng thành từ 1 đến 3 tháng và có thể bay đi rất xa. Khả năng hoạt động của chúng có thể đến hàng chục km. Chúng tấn công lên nhiều loại cây trồng. Trái cây bị ruồi đục làm giảm giá trị, giảm chất lượng và không xuất bán được. Có khả năng làm thất thoát hơn 50% năng suất. Đặc điểm của ruồi đục trái là ưa thích màu vàng, giống như màu vàng của quả chín, và rất thích mùi hương phát ra từ những trái cây già và trái cây chín. Đây là yếu tố thu hút ruồi đục trái đến sinh sống và đẻ trứng. Ruồi cái dùng ống đẻ trứng chọc sâu vào vỏ trái rồi đẻ một chùm khoảng từ 5 đến 10 trứng. Chúng thường đẻ trứng lên phần tiếp giáp giữa vỏ và thịt trái. Vỏ trái nơi ruồi đục có màu đen mềm, ứ nhựa hay là còn là mũ, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn và nấm bệnh tấn công, làm thối trái và có thể rụng. Ruồi đục trái phá hoại từ khi trái già đến trái chín. Trứng sau khi đẻ từ 2 đến 3 ngày, trứng sẽ nở thành ấu trùng, hay còn gọi là dồi. Dồi đục ăn vào phần thịt của trái. Một trái có thể có nhiều dồi phá hoại. Trái bị dồi đục thường bội nhiễm các vi sinh vật và nấm nên thối rất nhanh. Ấu trùng trải qua 3 giai đoạn phát triển bên trong trái và thời gian thường từ 10 đến 12 ngày. Sau khi trải qua giai đoạn 3, ấu trùng chui ra khỏi trái và rơi xuống đất quá nhộng. Thời gian nhộng khoảng từ 7 đến 12 ngày hoặc dài hơn nếu thời tiết lạnh. Ấu trùng làm nhộng trong đất sâu khoảng từ 3 đến 7 cm và cuối cùng nhộng sẽ lột xác và thành ruồi trưởng thành. Đây là các giai đoạn phát triển của ruồi đục trái. Nhất là trứng phát triển từ 2 đến 3 ngày. Ấu trùng tuổi 1 phát triển từ 2 đến 3 ngày. Ấu trùng tuổi 2 phát triển từ 3 đến 4 ngày. Ấu trùng tuổi 3 phát triển từ 4 đến 5 ngày. Và giai đoạn nhộng phát triển từ 10 đến 12 ngày. Ruồi trưởng thành có thể sống từ 1 đến 3 tháng. Tùy thuộc vào điều kiện nhiệt độ, ẩm độ thay đổi mà vòng đời của ruồi đục trái có thể kéo dài hoặc ngắn lại. Bình thường vòng đời của chúng từ 35 đến 45 ngày. Nếu nhiệt độ cao, vòng đời của chúng thường ngắn hơn nhiệt độ thấp. Do đó vào mùa nắng thì mật độ ruồi cao hơn vào mùa mưa. Do vòng đời của các giai đoạn ấu trùng của nhộng ngắn lại. Do vòng đời ngắn, các giai đoạn ấu trùng và nhộng ngắn hơn bình thường. Do đó chúng trưởng thành nhanh hơn. Mỗi ruồi có thể đẻ từ 4 đến 6 lứa. Mỗi ruồi trưởng thành có thể đẻ khoảng 500 trứng. Tỷ lệ sống từ trứng đến trưởng thành của loài này khá cao, khoảng từ 75 đến 85%. Như vậy một cặp ruồi trưởng thành có thể sinh sản khoảng 400 đối tượng ruồi khác. Tuy nhiên, trong tự nhiên có một số thiên địch giúp làm giảm số lượng ruồi trưởng thành như chuồn, nhện và nhiều loài thiên địch khác. Nhưng do chúng ta dùng nhiều thuốc hóa học đã làm giảm số lượng thiên địch này rất nhiều. Do đó thì số lượng ruồi đục trái ngày càng phát triển nhiều. Để kiểm soát ruồi đục trái hiệu quả, chúng ta cần thực hiện một số biện pháp như sau. Đối với một số loài cây ăn trái, chúng ta bao trái lại không để cho ruồi đẻ trứng. Biện pháp này hạn chế ruồi rất tốt. Đối với những trái bị ruồi đẻ trứng vào bên trong, chúng ta cần phải hủy và chôn sâu dưới mặt đất từ 0,5 đến 0,7 m nhằm hạn chế không cho ruồi có cơ hội trưởng thành. Biện pháp này kiểm soát ruồi tốt từ giai đoạn trứng đến giai đoạn ấu trùng tuổi 3. Đối với nhộng, chúng ta có thể kiểm soát bằng cách phủ ni lông trên mặt đất như thế này nhằm hạn chế ấu trùng chui vào trong đất và quá nhộng. Khi quả già chưa chín, chúng ta phun trừ ruồi và dòi bằng các thuốc hóa học như là Cyromazine, Abamectin. Tuy nhiên phương pháp này nên hạn chế sử dụng vì có khả năng gây ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm. Đối với ruồi trưởng thành thì chúng ta có thể dùng bẫy bắt chúng và không để chúng đẻ trứng trong đồng ruộng. Để làm những cái bẫy bắt ruồi thì sau đây tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm để làm bẫy bắt ruồi đục trái trong đồng ruộng. Bẫy bắt ruồi đục trái các bạn có thể làm hai loại bẫy, đó là bẫy bắt và bẫy đuổi ruồi. Chúng ta có thể sử dụng kết hợp giữa hai loại bẫy này sẽ đem lại hiệu quả cao hơn. Sau đây tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn cách làm bẫy bắt ruồi. Để làm bẫy bắt ruồi, các bạn có thể sử dụng những cái chai nhựa trong suốt như thế này.
đặc biệt là những chai có cổ dài sẽ dễ làm hơn. Chúng ta cắt ngang cái phần cổ chai và ở cái đoạn cổ đều nhau như thế này. Sau đó chúng ta bỏ cái phần nắp chai đi và úp ngược cái phần cổ vào bên trong như thế này. Lý do cắt và úp ngược nắp vào bên trong như thế này là để giúp cái bẫy bắt ruồi hiệu quả hơn. Vì khi chúng chui vào bên trong thì chúng rất khó tìm được đường ra hơn. Do đặc điểm của loài biết bay, thường chúng bay hướng lên và bay lần theo vật cản để tìm đường ra. Do đó chúng ta úp ngược cái phần nắp vào bên trong để làm cho ruồi không thể tìm đường bay ra ngoài được. Sau khi chuẩn bị xong các chai như thế này, kế tiếp đây là công đoạn quan trọng nhất, đó là dùng chất dẫn dụ để dụ ruồi. Các bạn có thể sử dụng các chất dẫn dụ ruồi như là pheromone hoặc là methylenol. Những chất này có bán sẵn trên thị trường, các bạn có thể tìm mua tại các cửa hàng bán thuốc bảo vệ thực vật. Các bạn phun chất dẫn dụ vào bên trong và úp ngược cái nắp chai lại. Đối với chai có cổ dài như thế này, các bạn úp vào thì chúng sẽ giữ chặt, hoặc các bạn có thể dùng băng keo dán dính chúng lại. Chuẩn bị xong thì chúng ta cột dây để treo trên cây hoặc treo trong đồng ruộng. Chú ý đối với bẫy dẫn dụ như thế này, các bạn không nên treo trong khu vườn mà nên treo ở xung quanh hoặc ngoài bìa khu cây trồng của chúng ta. Vì đây là chất dẫn dụ. Nếu chúng ta treo trong vườn, một số đối tượng ruồi bay vào trong vườn nhưng chưa vào bẫy, thì những đối tượng này sẽ gây hại cho trái cây của chúng ta. Do đó các bạn nên treo ở bên ngoài xung quanh khu vườn để dẫn dụ chúng ra bên ngoài. Tiếp theo tôi xin chia sẻ với các bạn cách làm bẫy để đuổi ruồi đục trái. Để làm bẫy này các bạn có thể sử dụng những cái chai nhựa như thế này. Các chai nhựa có nắp đậy để nước không vào được bên trong, sẽ làm lõn hoặc làm rò rỉ thuốc ra bên ngoài. Các bạn cũng có thể dùng những cái chai nhựa trong suốt như chúng ta làm các bẫy đuổi ruồi. Đối với những chai nhựa trong suốt, các bạn có thể kiểm tra lượng thuốc bên trong tốt hơn những cái chai như thế này. Kế tiếp các bạn dùng máy khoan hoặc các thiết bị làm nóng như máy hàn nhiệt để khoan những cái lỗ có đường kính khoảng 1 cm. Chúng ta khoan 4 lỗ xung quanh và ở giữa chai nhựa như thế này. Mục đích của 4 cái lỗ này là để gió thổi xuyên qua bên cái chai để mang đi các chất tạo mùi bên trong chai khuếch tán vào trong không khí. Bẫy này có tác dụng tạo ra mùi để hạn chế ruồi tiếp cận khu vườn của chúng ta. Lý do chúng ta dùng các chất tạo mùi để đuổi ruồi là vì ruồi đục trái rất thích cái mùi hương của trái cây. Khi trái cây già và chín sẽ tỏ ra cái mùi hương đặc trưng. Mùi hương này sẽ thu hút ruồi đến sống và sinh sản. Do đó chúng ta dùng cái bẫy này để tạo ra những thứ mùi làm ruồi khó chịu, không tiếp cận khu vườn của chúng ta. Thứ hai là để ruồi không tiếp nhận được cái mùi hương của trái cây, từ đó giảm lượng ruồi đến khu vườn. Thứ ba là chất tạo mùi sẽ chiếm ưu thế hơn mùi pheromone của ruồi cái, do đó hạn chế ruồi ghép đôi giao phối. Từ đó ruồi cái đẻ trứng không thụ tinh sẽ hạn chế được các thế hệ ruồi kế tiếp phát sinh, từ đó giảm thiệt hại cho nông sản của chúng ta. Về chất tạo mùi, các bạn có thể dùng một số chất như abamectin, đây là một loại thuốc trừ sâu, hoặc là tinh dầu tràm, hoặc bất kỳ những chất dễ bay hơi nào và tạo ra cái mùi khó chịu cho ruồi mà không làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người làm vườn. Đối với tinh dầu tràm thì cái mùi hương dễ chịu hơn và ít gây ảnh hưởng cho người làm vườn. Còn đối với abamectin, đây là một loại thuốc trừ sâu, do đó có khả năng gây khó chịu cho người làm vườn và ảnh hưởng đến sức khỏe của người làm vườn. Mỗi bẫy bắt ruồi cho vào khoảng 10 ml chất tạo mùi. Và khoảng từ 5 đến 7 ngày thì các bạn kiểm tra và bổ sung thêm chất tạo mùi. Tuy nhiên các bạn cần chú ý là đối với một số loại cây trồng cần côn trùng để thụ phấn như là ong và bướm, thì vào cái thời điểm ra hoa rộ thì các bạn không nên đặt những cái bẫy ruồi này. Vì những cái bẫy ruồi này sẽ làm cho côn trùng khó chịu và bay đi, hoặc là côn trùng không nhận được mùi hương của những bông hoa để đến thụ phấn cho cây. Khi đó sẽ làm giảm năng suất cây trồng của chúng ta. Khi đặt những bẫy này, các bạn cần đặt bên trong những khu vườn và phía trên gió để gió thổi mang cái mùi hương đi khắp khu vườn. Đối với bẫy bắt thì chúng ta đặt ở ngoài khu vườn và hướng dưới gió của khu vườn, hoặc đặt cách xa khu vườn để ruồi không tiếp cận khu vườn. Đối với hai loại bẫy này, các bạn có thể đặt từ 4 đến 5 bẫy cho 1.000 m² khu vườn. Đây là một trong những bẫy ruồi hiệu quả để bảo vệ khu vườn nhà bạn. Một số bạn có hỏi là đối với các chất dẫn dụ ruồi hiện tại trên thị trường, một số nơi không có bán, do đó rất khó tìm với chất này.
Trong trường hợp mà không tìm mua được các chất dẫn dụ này thì các bạn có thể sử dụng nước đường và mật ong. Chúng ta cho vào trong chai nước đường khoảng 10%, đường nó sẽ lên men, sẽ tạo ra mùi thơm rồi rất là ưa thích. Cộng với cái mùi thơm của mật ong thì những con ruồi này sẽ bay vào bên trong chai. Đối với cái bẫy loại này thì chúng ta có thể làm hơi khác một chút, là chúng ta đục những cái lỗ trên cái chai và để cái chai đứng. Lúc đó ruồi sẽ bay chui vào theo cái lỗ này và không tìm được đường ra. Chúng ở trong đó thì thời gian chúng sẽ mệt mỏi và sẽ rơi vào trong nước rồi chúng chết. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với tất cả các bạn các biện pháp để kiểm soát ruồi đục trái cũng như là kinh nghiệm làm các bẫy ruồi đục trái. Video của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Còn rất nhiều video chia sẻ về kinh nghiệm trong sản xuất nông nghiệp được phát trên kênh Thư giãn và cuộc sống. Các bạn hãy đăng ký kênh để theo dõi nhé. Hãy like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Thân ái chào tạm biệt tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.